Bỏ sau lưng những phiền muộn âu lo, mình hãy vui với những gì đang có. Nếu có thể nên nhẹ nhàng buông bỏ, sân si nhiều chỉ làm khổ thân tâm. Bầu trời kia phải đâu luôn xanh thẳm, cũng có khi bão giông đến bất ngờ. Điều gì đến sẽ đến đừng lo sợ, mưa tạnh rồi trời nhất định nắng lên. Buông bỏ hết lòng sẽ thấy nhẹ tên, sống bình thản nụ cười luôn hé nở. Tâm thiện lành ta hãy nên ghi nhớ, yêu thương người giống như thể chính ta. Bình yên kia nào có ở đâu xa, trong tâm mình vẫn luôn luôn ngự trị. Thiện hay ác đều nằm trong suy nghĩ, chánh hay tà do ta cả mà thôi. Hãy giữ lấy nụ cười ở trên môi, buông bỏ hết những muộn phiền nhỏ nhặt. Nắm hạnh phúc trong tay mình thật chắc, cuộc đời mình làm chủ vậy thôi.